through the sponge. Water brings in nutrients and oxygen while it carries out waste and carbon dioxide. Second, the sticky collars of the collar cells pick up tiny bits of planktonic. Thế thầy sẽ dừng lại từng đoạn để thầy nói cho nó rõ nhé. Thế đây là cái hình dạng của nó rồi này. Luồng nước đi vào và đi ra, đúng không? Thì tại sao nó tạo thành cái luồng nước ở đây? Bởi vì trong cơ thể của nó có các cái gọi là cái tế bào cổ áo là có ở bên trong, và tế bào cổ áo đây nó sẽ có cái roi. Cái roi đấy nó sẽ tạo thành cái nó rung động và nó sẽ đi theo một chiều. Thế là nước nó sẽ được hút vào đi theo một cái chiều, và nó hút từ cái lỗ hút nước này, nó sẽ đi qua và nó sẽ đưa lên cái lỗ while it carries out waste and carbon dioxide. Second, the sticky collars of the collar cells pick up tiny bits of planktonic food brought in with the water. Sponges are very effective filter feeders since they're able to capture and eat particles as small as bacteria as well as larger particles. They might not look like they're doing much, but a simple demonstration shows how effectively sponges can pump water. On a reef in the Caribbean, I make a dive with a syringe filled with a non-toxic dye called fluorescein. By squirting it around the base of some sponges, we can observe how the water is moving by watching what the dye does. Within only seconds, the dye is pumped through the sponges along with the water. Rồi, thế ở đây người ta thử nghiệm, người ta dùng cái phẩm màu để người ta thử nghiệm cái khả năng hút nước của thân lỗ nhé. Người ta vừa rồi người ta xịt vào cái phần thân của nó, đúng không? Thì các em sẽ thấy rằng là ngay lập tức chúng ta thấy được cái luồng nước nó sẽ hút từ bên ngoài vào, nó đưa lên cái lỗ thoát nước bên trên như này. Đấy, chúng ta sẽ xem và thấy rằng là một số các cái loại khác nhau, thì chúng ta sẽ hình dung là cái loại mà nó càng cấu tạo nó càng phức tạp ấy, thì bên trong cái lớp tế bào áo ấy, nó sẽ càng nhiều, thì nó tạo thành cái lực càng mạnh. Đấy, thì ở đây chúng ta sẽ xem những cái đoạn này là người ta thử nghiệm một số các cái nhóm khác nhau, xem cái lực hút nhé. Shows how effectively sponges can pump water. On a reef in the Caribbean, I make a dive with a syringe filled with a non-toxic dye called fluorescein. By squirting it around the base of some sponges, we can observe how the water is moving by watching what the dye does. Within only seconds, the dye is pumped through the sponges along with the water. As you can see, a sponge is a pretty good water pump and also a good strainer. Any plankton that goes in with the water won't come back out through the osculum. Tube sponges are even more spectacular to observe. They pump the dye so furiously that they look like a collection of miniature smoke. Sao đấy? Có nhìn thấy hình không đấy? Có. Có. Bữa nay có mất rồi ạ. Mất rồi ạ. Kêu đen đi mất rồi thầy. Thầy đang bật lại nhé. Thầy đang bật này. Stacks. Ultimate test is a hefty barrel sponge. What will a big monster like this do? It takes a few seconds for the dye to work its way through the sponge. Wait for it. But then it pours out like smoke from a chimney. That's pretty good pumping from those tiny little collar cells.
Since sponges can't get together to reproduce, they spawn in a way similar to coral. The sperm is released into the water column by the male sponge. Đây là cái sinh sản của nó. Đấy, khi sinh sản thì đương nhiên nó cũng sẽ phun ra cái tinh trùng. It finds its way to the female sponges where fertilization occurs internally. Eventually, the planktonic larvae are released from the female sponge and float around in the water column as plankton for only a few days. Then they settle down and start growing. Sponges don't have many predators. There's not much nutritional value in a sponge, and they're hard to digest. Hence, very few animals can eat sponges. But something was clearly eating this sponge. A sea turtle is the culprit. Sea turtles are one of the principal predators of sponges, along with a few species of fish and some invertebrates like nudibranchs. Sponges might not be very exciting, and they certainly don't have much personality, but they're an ancient animal that has been living in the oceans for at least 500 million years. They can't crawl around or swim, but they're very good at reproducing and feeding themselves by pumping water. So, chances are sponges will continue to populate the oceans longer than people will populate the Earth. Vừa rồi bạn hỏi có ăn được không thì vừa rồi chúng ta thấy có mỗi cái con Xem cái con bọt biển có nhiều lỗ nhìn ghê vậy. chúng ta nói nó là lỗ cái hình Xem minh họa. video bọt biển đây này. Cái thực tế thì cái lỗ ở bên của chúng nó cũng không to lắm đâu, đúng không? Nên là chúng ta sẽ tưởng là rằng là nó không có lỗ ở bên, nhưng mà thực tế là có các cái lỗ nhỏ li ti. Rồi đấy là cái hình ảnh cái clip, thì trong đó người ta cũng sẽ giải thích rất là dễ dàng. Đấy, chúng ta thì bây giờ thì chúng ta có những cái phương tiện và những cái thế thì chúng ta sẽ dễ dàng ra hình dung hơn. Thế thì trước hết là cái cấu tạo của nó này, thì cái thành cơ thể của nó sẽ đơn giản thôi, gồm có cái 3 lớp. Đấy, thế thì trong sách chúng ta sẽ có này, như ở đây trong sách có một cái lớp tế bào ngoài chẳng hạn. Đấy, tế bào ngoài và lớp tế bào trong này. Đấy, thế tế bào ngoài để nó ngăn cách cơ thể với cả cái môi trường bên ngoài, và cái tế bào lót ở trong của cái xoang trung tâm ấy thì chính là cái lớp tế bào cổ áo, đúng không? Thế ví dụ ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy ở bên thành của cái lỗ mà nó có các cái tế bào cổ áo để nó hút thức ăn, thì nó là cái tế bào cổ áo, thì cái lớp đấy người ta gọi là lớp trong. Thế còn cái lớp mà bên ngoài cái lỗ này là cái lớp ngoài. Thì giữa hai cái lớp này nó tất nhiên nó phải có các cái tế bào nó lấp đầy ở giữa hai cái lớp này, thì đấy là tầng trung giao. Thế hai cái dạng thành cơ thể, thế ở đây trong cái hình minh họa của chúng ta, hình 4.2 trong sách ấy, chắc là chúng ta đều có hình đấy rồi. Thì người ta vẽ cái tế bào, cấu trúc tế bào, đấy là cái thành cơ thể dạng điển hình, đấy là cái tế bào, và một cái dạng hợp bào, thì tức là ở đấy thì cái nhiều cái tế bào nó kết hợp lại, không hẳn là nhiều tế bào kết hợp lại, mà là cái tế bào này nó sẽ có nhiều nhân. Đấy, thì người ta sẽ gọi rằng là hợp bào. Đấy, thế thì bạn nào nói rằng cây hay là con ấy thì ta đã nói ở trên rồi, nó từ cái nguồn gốc của nó thì người ta phân biệt nó ra thôi, và những cái đặc điểm riêng của nó cũng như vậy. Và với bọt biển này với nó cũng có các cái tế bào dạng amip ấy, là về khi nó phát triển thì nó
nó có thể phát triển, nó mở rộng ra, và khi sinh sản nó cũng có cái dạng sinh sản của nó, chứ